Việc tí có chuyện lớn. Thế thì anh em suy nghĩ. Thì ngay lập tức cái giọng. Vâng ạ. Nhưng thằng Vũ, nó không xem vào chuyện của tao. Em bị sốt rồi.
Alo anh à? Hai thằng mày đang ở đâu đấy? Em ở Hoàng Anh rồi này anh ạ. Để tao gửi vị trí xong hai thằng mày đến đây ngay lập tức. Nghe chưa? Vâng vâng. Ok anh, thì em qua. Ờ. Đây. Đến đâu rồi? À đây, vào đây, vào đây, vào đây. Anh ạ. Anh chờ em lâu chưa? Hai thằng mày uống gì? Bia thôi. Bia anh. Chủ quán ơi, mang đồ ra đây, thấy người không biết ra đây xem như nào à? Uống đi cho mát. Anh đồ anh đây nhờ. Đấy, bỏ gọn lại. Khuyến mại cho anh ít mong ớt nhá. Có cái gì thì mang hết ra. Món thịt ngon lắm này các bạn. Hai thằng mày hôm nay đi đâu mà lại gặp bọn nó ở ngoài đấy? Và em ra đầu đường uống nước mà. Tưởng đi câu cá. Ra ngoài đầu đường uống nước thì gặp nó. Ừ. Uống đi. Em nhìn đúng chị Luyến anh ạ. Tao nhìn thấy rồi. Nhìn như một gia đình anh ạ. Hay cho mày nói đi. Gia đình là cái gì? Gia đình nào? Thế bây giờ anh muốn em xử lý nó như thế nào? Trước mặt thì cứ theo dõi đã. Xem nó làm gì, ở đâu, gặp ai. Vâng. Chỉ mỗi theo dõi nó thôi à? Trước mắt chỉ có theo dõi nó thôi. Trước khi có lệnh của tao, cấm chúng mày đừng động vào nó. Vâng. Tao không quan tâm Luyến nó đang sống ở căn nhà nào. Nhưng thằng Vũ, nó không nên xen vào chuyện của tao. Vũ ạ, rồi mày sẽ hiểu.
1m27.
kịp làm phong mái không? Trời mưa phùn thế này chắc là cũng nhanh tạnh thôi.
anh Vũ à? Anh đây, Luyến à? Dạ vâng. Em có sốt không? Em cũng không biết nữa. Từ chiều em cứ thấy bị chóng mặt, xong là người nó cứ bị lạnh ấy ạ. Chắc em bị cảm rồi. Có đau đầu nhiều không? Em hơi bị đau đầu thôi. Thế em cứ nằm yên đấy nhá. Đừng cố làm gì nữa. Anh mua thuốc rồi, mang vào ngay. Vâng. Anh có bận không? Nếu mà anh bận thì thôi để sáng mai em khác đi mua cũng được ạ. Tôi ốm rồi. Sáng mai gì nữa? Cứ nằm nghỉ đi. Anh tới đây bây giờ đấy. Vâng ạ. Vâng, em chào anh. Đến à? Em làm cái này mà em bảo cầm nhé. Anh vừa đến ạ? Hình như là em hơi sốt rồi. Từ sáng giờ em ăn gì chưa? Em mải sửa máy bếp nên là em cũng ăn qua loa từ trưa. Em cố làm nốt để cho xong, sợ trời mưa á. Thế anh ngờ lại bị chóng mặt. Anh bảo rồi, em muốn làm gì thì làm, thì giữ sức khỏe chứ. Thật ra em không biết gọi cho ai cả. Nghĩ mãi em chỉ biết gọi cho anh thôi. Lần sau em cứ gọi cho anh không phải ngại đâu. Rồi, em cứ lấy cái cặp thế này đi. Em cặp à? Em như nào? Để anh đi xuống bếp nấu cho em bát cháo nhé. Vâng. Em à, em ngồi dậy, cố gắng ngồi dậy đi. Em cố gắng ăn miếng cháo đi, để còn uống thuốc. Dạ vâng. Thế em đưa cái nhật ký anh xem nào. Vâng. Đây, em cầm bát cháo này. Vâng, em cảm ơn anh. Em bị sốt rồi, cố gắng ăn nhiều cháo tí để còn uống thuốc, chứ không đau dạ dày. Vâng ạ. Em ăn chậm thôi, nếu mà vẫn thấy chóng mặt thì để sáng mai đến đưa em ra bệnh viện để khám nhé.
em hấp để bị cảm cho em ạ. Ừ. Em mấy hôm em sửa ngày Tết nên em cứ mải làm bị nước mưa, chắc em chỉ bị cảm. Chắc nghỉ một đêm là khỏe thôi mà. Ừ. Em nhiều trước làm điều dưỡng, chăm sóc cho bao nhiêu người bệnh. Vậy là lúc mình ốm lại chẳng biết phải làm thế nào. Vì ngày trước em chăm sóc người khác, bây giờ em để cho người khác chăm sóc em một lần.